Houthi tuyên bố phóng hơn 20 tên lửa vào các tàu chiến Mỹ. Houthi nói đã khai hỏa 23 tên lửa và một UAV tự sát vào 3 khu trục hạm Mỹ tại Biển Đỏ, khi chúng trên đường tới hỗ trợ Israel. Yahisei, phát ngôn viên nhóm vũ trang Houthi tại Yemen, ngày 27 tháng 9 thông báo lực lượng nước này đã nhắm mục tiêu vào 3 tàu khu trục của Mỹ tại Biển Đỏ, trong lúc chúng đang trên hành trình tới hỗ trợ Israel. Tổng cộng 23 tên lửa đạn đạo, hành trình và một máy bay không người lái, UAV, tự sát đã được phóng vào đội tàu chiến của Mỹ. Ông Sei tuyên bố đây là chiến dịch tấn công đường biển lớn nhất của Houthi kể từ khi xung đột bùng phát. Giới chức Mỹ chưa đưa ra bình luận. Trong bài phát biểu khác, phát ngôn viên của Houthi cho biết song song với đòn tập kích vào đội tàu chiến ở Mỹ, lực lượng này cũng đã khai hỏa một tên lửa đạn đạo siêu vượt âm hệ tầm trung Palestine 2 vào thành phố Tel Aviv của Israel, cũng như phóng một UAV tự sát tầm xa dòng Jaffa vào đô thị Ashkelon ở phía nam Tel Aviv. Lực lượng phòng vệ Israel, IDF, trước đó thông báo đã sử dụng hệ thống phòng không Arrow để đánh chặn một tên lửa phóng từ Yemen, thêm rằng sự việc không gây ra thiệt hại dưới mặt đất. IDF chưa đề cập thông tin đòn tập kích bằng UAV của Houthi. Đây lần thứ 2 Houthi thông báo phóng tên lửa Palestine 2 vào lãnh thổ Israel. Sự việc lần trước xảy ra hôm 15 tháng 9, khi nhóm vũ trang tuyên bố đã khai hỏa một tên lửa loại này để tấn công mục tiêu quân sự của Israel tại khu vực Jaffa. Houthi nói quả đạn đã vượt qua quãng đường 2.040 km trong vòng 11 phút rưỡi, khẳng định lưới phòng không Israel không thể đánh chặn nó. IDF xác nhận đã phóng hàng loạt tên lửa để đối phó, trong đó ít nhất một quả đạn Arrow 2 đã làm hư hại mục tiêu và ngăn tên lửa Houthi tới đích, sau khi chiến sự tại dải Gaza bùng phát tháng 10 năm 2023. Lực lượng Houthi đã nhiều lần dùng UAV và tên lửa tập kích lãnh thổ Israel để thể hiện ủng hộ với đồng minh Hamas. Ngoài ra, nhóm vũ trang tại Yemen còn thường xuyên tập kích tàu hàng, tàu chiến ở Biển Đỏ và Vịnh Aden, khiến nhiều công ty vận tải phải cho tàu đi đường vòng qua mũi Hảo Vọng ở Nam Châu Phi, làm gia tăng chi phí vận chuyển. Thủ lĩnh Houthi Abdul Malik al-Houthi hôm 26 tháng 9 khẳng định sẽ không ngần ngại hỗ trợ Lebanon và Hezbollah khi căng thẳng Hezbollah, Israel gần đây leo thang. Bắt nguồn từ loạt vụ thiết bị nổ liên lạc hôm 17-18, khiến ít nhất 39 người chết. Khoảng 3.000 người bị thương tại Lebanon. Hezbollah sau đó liên tục phóng rocket vào lãnh thổ Israel, trong khi Tel Aviv cũng thực hiện hàng loạt vụ tấn công vào Lebanon. Hơn 600 người đã thiệt mạng do bị Israel không kích kể từ hôm 23 tháng 9, theo Bộ Y tế Lebanon.